narrated by M Media. Chào mừng Phó Tổng về nước. Vị Phó Tổng này hình như khá giống với người chồng chỉ gặp qua một lần của tôi. Cũng khá giống đấy nhỉ. Cứ nhìn chằm chằm Phó Tổng. Không lẽ là có hứng thú với anh ấy chứ? Tôi nói cho cô biết, trước đây ở văn phòng thư ký có một nữ thư ký ve vãn Phó Tổng, trực tiếp bị sa thải đấy. Tôi không có. Tôi nói Tô Hạ cô ấy có thể là cóc kẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Nằm mơ đi. Đây chẳng phải là người trước đây theo đuổi cô không được, cứ hay gây khó dễ cho cô sao? Có lẽ cậu không biết đâu. Phụ nữ bây giờ đều mơ mộng hão huyền. Chỉ cần có chút nhan sắc là muốn gả vào hào môn. Đừng để ý đến anh ta. Nói cho cô một chuyện. Chủ tịch của chúng ta sẽ chọn ra một người trong số 20 thư ký để làm trợ lý đặc biệt cùng với tôi. Cô phải cố gắng lên. Được. Mời vào. Phó Tổng, 2 người xuất sắc nhất của bộ phận thư ký đã được tôi đưa đến đây rồi. Phó Tổng, tôi tên là Mã Thiên Giật, đã làm việc ở văn phòng Tổng Giám đốc chúng ta được 5 năm rồi. Chú tôi là Mã Chí Dũng. Tôi ghét nhất là những kẻ dựa hơi người khác. Sao tôi vẫn cứ thấy hình như đã gặp anh ta ở đâu rồi nhỉ? Còn ngẩn ra đó làm gì? Phó Tổng chào ngài, tôi tên là Tô Hạ. Tô Hạ. Sao lại có cảm giác quen thuộc thế này? Để cô ấy ở lại đi. Hiểu rồi. Làm trợ lý thân cận của tôi. Trợ lý thân cận. Alo bà nội ạ. Thịnh Ngôn à? Có ai làm chồng như con thế không hả? Năm ngoái vừa đăng ký kết hôn xong liền bỏ vợ lại, một mình sang Mỹ chữa bệnh, đi biển biệt cả năm trời. Con mà không đưa cháu dâu về cho bà gặp mặt, bà sẽ thì bà ngỏm ở biệt thự nghỉ mát này mất. Bà nội, bà yên tâm, cháu cũng cả năm rồi chưa gặp cô ấy. Cho dù bà không gọi điện, cháu cũng nhất định sẽ đi gặp cô ấy. Được. Tí nữa bà sẽ gửi số điện thoại của cô ấy và địa chỉ cho cháu. Ta làm thì nhớ đích thân đến đón người ta đấy. Vâng. Đi gặp con gái thì phải chuẩn bị gì đó chứ nhỉ? Còn phải xem là cô gái kiểu gì đã. Vợ tôi, hóa ra Phó Tổng đã kết hôn rồi à? Nhắc đến phu nhân lại còn cười dịu dàng như vậy, 2 người chắc hẳn rất yêu thương nhau. À Phó Tổng, tôi nhớ ra rồi. Trước khi ngài về nước lần này, hình như đã bay sang tận Paris mua một chiếc vòng cổ 300 triệu. Có phải là định tặng cho phu nhân không? Không thì sao? Vòng cổ 300 triệu mà vẫn không dỗ dành được vợ. Người phụ nữ này cũng khó dỗ quá. Này Phó Tổng, con gái thích gì? Phải hỏi cô ấy mới biết được. Phó Tổng, trang sức đá quý thì sao? Con gái chắc chắn là thích rồi. Nhưng tôi nghĩ phu nhân có lẽ sẽ coi trọng hơn là tấm lòng của ngài. Có thể chuẩn bị hoa tươi, hoặc đưa cô ấy đi ăn tối, xem phim gì đó. Cứ chuẩn bị theo lời cô nói đi. Đi đi. Vâng. Tô Hạ, nhớ kỹ, Phó Tổng ghét nhất là nữ nhân viên có ý đồ với mình. Đừng tự hủy hoại tiền đồ của cô. Cảm ơn đã nhắc nhở. Tôi chỉ ham muốn mức lương gấp đôi của Phó Tổng thôi, chứ không ham muốn con người anh ta. Tốt. Nhà giàu thể hiện tình cảm, còn sai bảo người khác. Mệt thật đấy.
Alo, xin chào, ai vậy? Sao cơ? Vợ tôi ngay cả tên tôi cũng không biết nữa rồi. Tôi là anh Văn. Anh tiên sinh. Tên anh nghe quen quen. Cho hỏi anh có việc gì không? Đáng chí thế. Đến cả tên trên giấy đăng ký kết hôn của tôi cũng quên rồi. Tôi là chồng, bảo bối ăn cơm thôi. Đồ kỳ quặc gì vậy? Nói được một nửa thì cúp máy. Tới đây. Trong phòng còn giấu cả đàn ông khác nữa. Đúng là vợ tốt của tôi. Người nào vậy? Sao biết được số riêng của tôi? Thôi được rồi, cơm canh sắp nguội rồi, chúng ta ăn nhanh đi. Tiểu Hạ, nghe nói tổng tài Phó thị tập đoàn hôm nay mới từ Mỹ về. Anh ta chưa từng lộ diện trước truyền thông. Sao nào? Có phải đẹp trai đến mức cậu đứng không vững không? Đẹp trai, quả thực là đẹp trai. Nhưng mà đứng không vững chân thì cậu phải hỏi vợ anh ta chứ. Tôi nào biết. Cái gì? Cao phú soái trẻ như vậy mà đã bị người ta hốt mất rồi sao? Hơn nữa anh ấy rất yêu vợ. Nhưng tôi luôn cảm thấy anh ta trông quen quen. Tô Hạ, cứ đẹp trai là cậu thấy quen mặt à? Tôi nói cho cậu biết, bây giờ cậu là người đã có gia đình rồi đấy. Cái gì vậy? Chẳng lẽ cậu muốn Tiểu Hạ cứ mãi chờ đợi cái tên vừa đăng ký kết hôn đã biến mất như cờ hó kia à? Không phải. Thôi được rồi, đừng nhắc đến tên cờ hó đó nữa. Tôi thề, dù tên cờ hó đó sau này có quỳ xuống cầu xin tôi cũng sẽ không tha thứ cho hắn. Này Tô Hạ, hôm nay Phó tổng hình như không vui lắm. Chẳng lẽ tối qua với phu nhân chưa thỏa mãn? Phó tổng, cô trợ lý mới của anh vừa xinh đẹp lại vừa có dáng người ngon lành đấy. Dù đẹp đến đâu cũng là trợ lý của tôi. Hà tổng đừng có nhìn lung tung. Tô tiểu thư biết chơi gôn không? Nếu không biết thì tôi có thể dạy cô, dạy tận tay luôn. Không cần đâu. Phó tổng, tôi đi mở lỗ trước đây. Là không biết hay là không cần? Toang rồi. Tôi đắc tội với khách hàng quan trọng thế này, chắc bị đuổi việc mất. Cái đồ tiện nhân dám đạp lên chân tôi. Tôi nói lại lần nữa, cô ấy là trợ lý của tôi. Hóa ra người phụ nữ này đã bị Phó tổng hốt mất rồi. Phó tổng, tôi sai rồi. Trưa nay tôi sẽ uống 3 ly để tạ lỗi với ngài. Xem ra Phó tổng cũng không giống như lời đồn là người không gần nữ sắc. Nếu Phó tổng chưa chán thì tôi sẽ chờ thêm. Xin lỗi Phó tổng, tôi đã nói rồi mà. Trưa nay ăn cơm tôi sẽ uống 3 ly để tạ lỗi với ngài. Không hiểu tiếng người à? Tôi nói là xin lỗi cô ấy. Ngươi đừng có đùa ta chứ. Ta là cộng sự của ngươi. Ngươi lại vì một nữ nhân thế này mà phá hoại quan hệ của chúng ta sao? Ta nhỏ tuổi vậy mà đã biết câu dẫn đàn ông. Có phải ngươi? Tôi không có câu dẫn hắn. Là hắn muốn cưỡng gian tôi. Là vì tôi trông có chút xinh đẹp nên phải chịu nhục nhã như vậy sao? Phó tổng, lát nữa ăn cơm xong chúng ta nói chuyện một chút về khoản chơi gái này. Ta là chuyên nghiệp. Từ nay về sau, Phó thị tập đoàn và Hoài Viễn công ty sẽ vĩnh viễn không hợp tác. Phó tổng, tất cả đều là hiểu lầm. Phó tổng hiểu lầm rồi, xin hãy nghe tôi giải thích. Phó tổng, còn không đi. Ở cùng loại người này mà không thấy ghê tởm sao? Vâng. Phó tổng, Phó tổng, cảm ơn ngài vừa rồi đã giúp tôi giải vây. Nhưng như vậy chúng ta sẽ đắc tội với công ty hợp tác. Điều này đối với Phó thị tập đoàn mà nói là một tổn thất rất lớn. Hợp tác với loại người như vậy mới là tổn thất lớn nhất đối với Phó thị tập đoàn. Kẻ sai là kẻ quấy rối cô, chứ không phải cô. Cô là trợ lý của tôi, không tôn trọng cô chính là không coi tôi ra gì.
Sau này ai dám bắt nạt cô chính là đối đầu với tôi. Nếu như chuyện năm đó cũng có người giống ngài ấy ra mặt giúp tôi cũng sẽ không thân bại danh liệt như vậy. Cảm ơn Phó Tổng. Sao lúc nãy bị bắt nạt không khóc, giờ mới thấy tủi thân à? Phó Tổng, lát nữa tôi muốn đi siêu thị, có gì cần mua cho phu nhân không? Tôi có thể mua giúp ngài. Tôi đi cùng cô. Chiều nay tôi phải dùng cơm với phu nhân. Đặt nhà hàng trước nhé. Yên tâm Phó Tổng, cứ giao cho tôi. Bữa cơm này tốn hết cả tháng lương của tôi. Còn chai rượu này mấy chục vạn lận. Niềm vui của người giàu tôi đúng là không cảm nhận được. Hà Tổng Hoài Viễn Khoa học Kỹ thuật bị điều tra vì tham ô, trên đường bỏ trốn, gặp tai nạn xe cộ chân trái bị cưa cụt. Sao vậy? Phó Tổng, vị Hà Tổng sáng nay bàn chuyện hợp tác với ngài. Ông ta gặp tai nạn xe cộ rồi, chân trái bị cưa cụt, tàn tật suốt đời. Vậy hắn ta nên mừng, ta còn chừa cho hắn một cái chân, ít ra còn giữ được mạng. Bên ngoài đều đồn Phó Tổng thủ đoạn tàn nhẫn, mất hết tính người. Quả nhiên không sai. Sợ rồi? Không sợ. Vậy sao? Bất kể bên ngoài đồn đại thế nào, thủ đoạn của Phó Tổng tàn độc. Nhưng tôi biết Phó Tổng thật sự, mỗi lần nhắc đến phu nhân đều cười rất dịu dàng. Còn banh vực cấp dưới nữa. Hơn nữa, tôi là trợ lý của anh, không phải kẻ thù của anh. Tôi sợ cái gì? Soái ca thêm số liên lạc nào? Cô nghĩ tôi đủ lăng nhăng sao? Hay thật sự nghĩ cô xứng với tôi? Người ta chỉ muốn thêm số liên lạc của anh thôi mà. Cút. Chỉ là tên bảnh bao thôi, giả vờ cái gì? Phu nhân tổng tài của chúng ta phải ưu tú đến mức nào mới có thể khiến vị tổng tài vừa giàu vừa đẹp này giữ mình vì cô ấy như vậy? Phó Tổng, viên kim cương trị giá 300 triệu đã được giấu trong hoa rồi, dùng bữa và các tiện nghi giải trí sau bữa ăn đã được gửi đến điện thoại của ngài rồi. Chúc ngài và phu nhân hẹn hò vui vẻ. Được. Đi làm việc đi. Vâng Phó Tổng. Cuối cùng cũng xong việc rồi. Cũng không biết phu nhân tổng tài trông như thế nào, có thể khiến tổng tài chu đáo như vậy, chuẩn bị nhiều quà thế này. Thật hạnh phúc. Hy vọng em sẽ thích món quà anh chuẩn bị cho em. Nhanh lên, nhà hết nước tương rồi. Cá của tôi sắp xong rồi, mau mua cho ta đi. Đi nhanh lên. Được. Người gì đâu không? Người tìm ai? Tô Hạ ở đây phải không? Phải sao vậy? Hai người quan hệ thế nào? Ta và nàng. Ai đó? Ngươi là ai? Ngươi tìm ai? Đây chính là thê tử đăng ký kết hôn với ta sao? Ăn mặc thế này ve vãn với nam nhân khác, còn không nhận ra ta. Hai người là quan hệ gì? Cái gì quan hệ gì? Ngươi đêm hôm khuya khoắt một người xa lạ ở đây, ngươi muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, nếu còn tiếp tục quấy rối như vậy, ta sẽ lập tức báo cảnh sát. Đi nhanh đi.
Người này trông quen mắt quá. Đây chẳng phải là hoa ta mua cho phó tổng sao? Sao lại xuất hiện ở cửa nhà ta? Các ngươi làm gì vậy? Thế nào? Có bị gãy tay gãy chân gì không? Ta chỉ đi mua nước tương thôi mà. Sao lại gãy tay gãy chân được chứ? Vậy, ngươi có gặp người khả nghi nào không? Thôi đừng nói nữa. Biết đâu tên biến thái đó đang ở đó lén nhìn chúng ta thì sao? Đi mau. Phải đó. Đây lại là tên thanh niên bị từ chối nào đây? Thật lãng phí. Cái gì đây? Viên kim cương to thế này. Ngươi không biết đâu, vừa nãy có một tên biến thái cứ gõ cửa nhà chúng ta, hỏi thăm tin tức của ngươi. Ta đoán ngươi bị theo dõi rồi. Gần đây đi làm về phải cẩn thận. Đúng vậy. Ánh mắt tên đó nhìn ta, cứ như muốn nuốt sống ta vậy. Quả thật, khu chung cư chúng ta người ra vào hơi nhiều. Trước đây ta còn nghe nói có vụ trộm cắp trong nhà. Sau này ba chúng ta phải cẩn thận một chút. Nhưng ngươi đừng lo, bây giờ ta sẽ đặt mua cho chúng ta một cái camera giám sát. Đúng rồi, sau này ngươi tan ca muộn thì gọi điện thoại trước cho ta. Ta xuống đón ngươi. Được, ý kiến hay đấy. Nhưng mà tên đó tuy ánh mắt biến thái, nhưng mà trông cũng đẹp trai đấy chứ. Văn Văn, ngươi không bị sốt chứ? Sao ngươi cũng mê trai đẹp rồi? Không sợ tên biến thái đó ăn thịt ngươi sao? Hình Văn Văn, ta cảnh cáo ngươi, ngươi sắp kết hôn rồi đấy. Nhưng mà tên đó thật sự rất đẹp trai. Thôi chúng ta về phòng. Về phòng nói. Bó hoa đó trông sao giống bó hoa ta chuẩn bị cho phó tổng thế nhỉ? Nhất định là ta bận đến lú lẫn rồi. Hoa ta mua cho phó tổng sao lại xuất hiện ở cửa nhà ta chứ? Bà nội, Tiểu Hạ đâu? Sao không dẫn về? Vậy con về làm gì? Cô ta có người đàn ông khác bên ngoài. Con đừng nói cô ấy như vậy. Cô ấy không phải người như thế. Con không được nói như vậy. Hủy hoại danh tiếng của cô ấy là tận mắt ta thấy. Chẳng lẽ còn giả được sao? Có phải là hiểu lầm không? Sao có thể là hiểu lầm được? Ngày ta về nước đã gọi điện cho cô ấy. Nghe thấy giọng của một người đàn ông khác. Ta tự lừa dối mình. Có thể là hiểu lầm. Hôm nay ta lại đến đón cô ấy, lại thấy cô ta mặc quần áo lố lăng với một người đàn ông khác ở cùng một phòng. Sự thật đã rõ ràng rồi. Sao có thể là hiểu lầm được? Vậy con định làm gì? Ly hôn? Thịnh Ngôn, ta biết con rất tức giận, nhưng chúng ta phải đặt mình vào vị trí của Tiểu Hạ mà nghĩ. Một cô gái kết hôn chớp nhoáng với một người đàn ông mới chỉ gặp một lần, vừa đăng ký kết hôn xong con đã đi chữa bệnh ở Mỹ những 1 năm trời. Trong khoảng thời gian đó, nếu cô ấy gặp được người phù hợp, ta nghĩ cũng có thể hiểu được phải không? Vậy thì đây là lý do cô ta ngoại tình sao? Hay là đợi cô ta chủ động đề nghị ly hôn, giữ thể diện cho nhau? Nếu không phải nể mặt bà, ta đã sớm cho đôi gian phu dâm phụ này biến mất khỏi Hoài Hải rồi. Giữ thể diện? Cô ta cùng người đàn ông khác thân mật trên giường. Có nghĩ đến việc giữ thể diện cho ta không? Đủ rồi, dừng lại ở đây. Chuẩn bị thủ tục ly hôn. Phó tổng. Alo Phó tổng, tôi là Cố Bắc Hàn, bạn của Phó Thịnh Ngôn. Anh ấy say rồi. Cô đến quán Bạch Kim Hán đón anh ấy về đi. Sao Phó tổng lại nửa đêm chạy đến quán?
uống say thế này? Giờ này không phải anh ấy nên ở bên cạnh phó phu nhân sao? Hôm nay tất cả chi phí thiếu gia đây bao hết. Quả nhiên là công tử nhà giàu. Số này đủ lương tháng của tôi rồi. Phó tổng đâu? Ai đó? Tôi là trợ lý mới của anh ấy. Cô là trợ lý mới của Thịnh Ngôn, phải không? Xinh đẹp thế này mà đi theo cái ông khổ hạnh này, thật đáng tiếc. Trên mạng đều nói cô Bắc Hàn Hoài Hải là một tay chơi. Quả nhiên không sai. À đúng rồi, cô có bạn trai chưa? Xin lỗi, đó là chuyện riêng tư của tôi. Nếu không có bạn trai, tôi làm bạn trai cô thế nào? Xin lỗi, tôi không có hứng thú với anh. Không hứng thú với tôi. Vậy là cô có hứng thú với anh ta rồi? Không nói gì. Có phải tôi đã đoán trúng tâm tư rồi không? Cố thiếu, học cách tôn trọng người khác khó lắm sao? Anh có phải thấy thiên hạ tất cả nữ nhân đều phải thích những công tử hào môn như các anh? Có chút thú vị. Đánh đá, tôi thích. Thịnh Ngôn, trợ lý mới của cậu, ai cho cô ta lá gan nói chuyện với chúng ta kiểu này? Tôi cho phép đấy không được sao? Được, đương nhiên là được. Lần đầu gặp người này, tại sao hắn lại có địch ý lớn với tôi như vậy? Tôi chọc giận hắn sao? Phó tổng có cần về ngay bây giờ không? Tô tiểu thư, tìm đàn ông thì nên tìm người như tôi, vừa đẹp trai vừa có tiền. Đừng như phó tổng nhà cô, uống rượu say như ma men, không được việc lắm. Đừng để ý đến hắn ta. Chậm thôi. Sao mặt anh nóng vậy? Không giống say rượu, không lẽ bị dị ứng rượu? Tôi đi nấu cho anh chút canh giải rượu. Tô Hạ, Tô Hạ. Phó tổng, anh tỉnh rồi. Tô Hạ, sao cô cũng có cái tên ghê tởm này? Tên tôi là do bà đặt. Tôi luôn thấy nó rất hay. Phó tổng đang nói nhăng nói cuội gì vậy? Phó tổng, anh sai rồi. Tốt nhất là đừng nói gì nữa. Tôi đi nấu canh giải rượu cho anh. Phó tổng, canh giải rượu nấu xong rồi. Phó tổng. Phó tổng, canh giải rượu để trên bàn cho anh rồi, nhớ uống đấy. Làm sao bây giờ? Giờ này còn đến tìm tổng tài, chắc chắn là phu nhân tổng tài rồi. Nửa đêm nửa hôm chúng ta một nam một nữ ở chung một phòng, lỡ bị hiểu lầm thì sao? Sao vậy? Cái đó, tôi có nên tránh mặt không? Tránh mặt cái gì? Tôi sợ phu nhân tổng tài hiểu lầm. Sẽ không hiểu lầm đâu, vì tôi đối với cô không thể nào có hứng thú. Được, đã vậy anh còn không sợ. Tôi sợ gì chứ? Xin chào, tôi là bác sĩ riêng của phó tổng. Hóa ra là bác sĩ.
hú hồn hú vía. Anh cũng thật là rõ ràng biết mình. Yên tâm, nếu cô ta dám nói ra điểm yếu của tôi thì tôi sẽ bảo Mã Uy ném xuống sông Giang Hải cho cả ăn. Bận rộn cả đêm, một câu cảm ơn cũng không có, còn muốn ném tôi cho cả ăn nữa. Súc sinh. Ngươi rõ ràng biết mình dị ứng cồn mà còn uống. Thật sự là không coi mạng mình ra gì. Tâm tình không tốt, uống bừa vài chén, tâm trạng tệ. Lần trước tổng tài đi gặp phu nhân cũng thế này, lần này cũng vậy. Trước đó còn đồn hai người họ quan hệ khá tốt, xem ra lời đồn đều là giả. Trợ lý Tô, giúp tôi một việc được không? Được. Thịnh Ngôn, cởi áo ra, để trợ lý Tô giúp người bôi thuốc. Làm như tôi rất muốn chiếm tiện nghi của ngươi vậy. Thôi vậy, vết thương của tôi đã gần khỏi rồi. Không cần. Nếu ngươi không nghe lời, tôi sẽ gọi điện cho lão phu nhân ngay bây giờ. Ngươi, Phó tổng, hay là ngươi cứ nghe lời bác sĩ Đàm đi. Mã Uy, ngươi đến giúp tôi. Mã Uy không được, tay hắn bị thương rồi. Hay là để trợ lý Tô làm đi. Được. Phó tổng ngươi yên tâm, tôi nhất định sẽ không làm ngươi đau. Động tác nhanh nhẹn lên, chậm chạp. Ngươi làm sao vào được công ty chúng ta? Làm như tôi rất muốn làm vậy. Nếu không phải vì tiền lương gấp đôi, ai thèm hầu hạ ngươi chứ? Thôi, nhìn bộ dạng đáng thương của ngươi, tôi sẽ không so đo với ngươi. Nếu không chăm sóc người tốt, làm ảnh hưởng đến sức khỏe, thì ai trả lương cho tôi? Sao cứ nhìn chằm chằm tôi vậy? Là bị dáng vẻ làm việc chăm chỉ của tôi làm cảm động sao? Muốn tăng lương cho tôi à? Tôi làm người đau sao? Đau, rất đau. Nửa đêm rồi còn hành hạ tôi thế này, đau ngỏm ngươi đi. Mã Uy, đưa cô ấy về đi. Tô tiểu thư, mời. Dùng xong rồi vứt bỏ. Cha Nam, tiên sinh mời đi theo chúng tôi. Ai đó? Làm gì vậy? Mau thả tôi ra. Biết chú tôi là ai không? Cẩn thận các người, gánh không nổi hậu quả đâu. Bọn đàn ông các người bắt nạt phụ nữ, ngoài bịa đặt cô ấy là lẳng lơ, còn thủ đoạn nào khác không? Là cô Tô Hạ, tôi không tha cho cô đâu. Đi. Alo, phòng nhân sự phải không? Tôi là trợ lý của Phó tổng Tô Hạ. Từ hôm nay trở đi, hãy phát hiện có ai bịa đặt đồng nghiệp, một khi điều tra xác thực, Phó thị tập đoàn sẽ vĩnh viễn không tuyển dụng. Chuyện hôm nay mọi người cũng thấy rồi đấy. Tôi có thể khiến Mã Thiên Giật gây chuyện phải cút đi, cũng có thể khiến những kẻ sau này gây chuyện phải cút, bởi vì sau lưng tôi là Phó tổng. Phó tổng chào buổi sáng. Phó tổng, làm tốt lắm. Trần trợ lý, cảm ơn anh. Cảm ơn tôi chuyện gì? Tôi biết nếu không phải người gọi cho đồng nghiệp ở bộ phận kỹ thuật, ta cũng sẽ không lấy được danh sách. Danh sách là do Phó tổng đưa cho ngươi. Ngươi muốn cảm ơn thì cảm ơn Phó tổng đi. Phó tổng, ta còn tưởng hắn cũng nghi ngờ ta đời sống riêng tư không đứng đắn. Trước đây khi xảy ra chuyện này, chỉ có bà nội Tiểu Nghĩa Văn Văn, ba người tin tưởng ta. Nhưng ta không ngờ là người đứng đầu tập đoàn hàng đầu, hắn lại bằng lòng tin tưởng ta. Ta quyết định rồi, dù không có lương cao, ta cũng sẽ đi theo Phó tổng. Thật ra cũng không cần phải định bợ như vậy. Mê trai cái gì chứ? Ngươi không thấy Phó tổng của chúng ta là cấp trên tốt nhất thế gian sao? Phó tổng không thích kiểu định hót này đâu. Không phải, ta nói thật đấy. Phó tổng về khoản khí chất này thật là tuyệt vời. Ngươi xem hắn bình thường ăn cơm cũng tao nhã quý phái như vậy, phải không? Ngươi làm gì? Hơn nữa ngũ quan của Phó tổng giống như Hy Lạp, tượng điêu khắc rất sống động. Thật là quá. Quá cái gì?
Quá là cảm ơn ngài. Vậy thì làm việc cho tốt, ăn cơm xong, xử lý tài liệu cho ta. Vâng. Ta không phải vì giúp ngươi, mà là hiệu suất công việc hôm nay của ngươi và cách xử lý khiến ta thấy được giá trị. Một lát nữa bác sĩ Đàm đến. Tự đi xin ít thuốc. Cảm ơn Phó Tổng. Thuốc này ngày uống 2 lần sáng và tối, lúc lành sẽ hơi ngứa. Nhịn đừng gãy. Vâng, cảm ơn bác sĩ Đàm. Phó Tổng, thiếu phu nhân gọi điện thoại mãi, không ai nghe máy. Điện thoại không ai nghe máy. Ngươi không lên lầu tìm sao? Tìm người mà cũng cần ta dạy ngươi à? Phó Tổng uống trà đi. Hạ Hỏa. Ta uống trà gì, ngươi không biết sao? Cái này, đi thay đi. Vâng. Ngay cả luật sư cũng không liên lạc được với Tô Hạ này. Muốn lập tức cắt đứt quan hệ với cô ta cũng không được. Đồ vô dụng. Phó Tổng, hôm nay hắn ăn thuốc nổ à? Luật sư vừa đến nói không tìm thấy người phụ nữ đó. Cô ta rốt cuộc đang giở trò gì? Chẳng lẽ còn muốn ta tự mình đi tìm cô ta sao? Sao điện thoại cô ta lại đổ chuông? Toang rồi. Ta thật không nên mang điện thoại cá nhân theo bên người. Đúng lúc này lại đổ chuông. Đây không phải là tự chui đầu vào giỏ sao? Phó Tổng xin lỗi. Xuống đi. Vâng. Sao lại là hắn ta? Toang rồi. Sắp không kịp chuyến bay đến Nam Thị rồi. Xin lỗi, vừa nãy chỉ hoãn chút thời gian. Người cuối cùng cũng đến rồi. Dạo này sao cậu tăng ca suốt vậy? Phó Tổng muốn vắt kiệt sức cậu à? Tôi không cho phép cậu nói sếp tôi như vậy. Anh ấy là sếp tốt nhất thiên hạ. Bắt đầu nói tốt về Phó Tổng rồi kìa. Hai người không có gian tình gì đó chứ? Làm gì đấy? Để tôi ngửi xem nào. Người cậu có mùi đàn ông không? Mùi đàn ông thì không có, nhưng có mùi thuốc. Chuyện này là sao? Cậu không bị ai bắt nạt đấy chứ? Tên rác rưởi nào làm vậy, tôi sẽ xử hắn. Yên tâm đi, hắn đã bị tôi tống đi rồi. Tôi là anh Văn, ra gặp mặt đi. Nói chuyện ly hôn. Biến mất 1 năm trời, giờ lại đòi ly hôn với tôi. Sao vậy? Cái tên vừa mới cưới tôi xong biến mất 1 năm trời. Tin nhắn đầu tiên gửi cho tôi lại là đòi ly hôn. Xem ra anh ta đã thấy mấy tấm ảnh trên mạng, vội vàng phủi sạch quan hệ với tôi. Tiểu Hạ, lần này cậu sẽ không giống như 4 năm trước chứ? Phó Tổng chào buổi sáng. Có một việc tôi muốn nói với anh. Chuyện gì? Tôi đối với anh chỉ có sự tôn trọng của cấp dưới đối với cấp trên, tuyệt đối không có bất kỳ ý nghĩ nào vượt quá giới hạn. Chẳng lẽ cô nghĩ tôi đối với người phụ nữ đã có gia đình như cô lại có ý nghĩ gì khác sao? Dĩ nhiên là không. Tôi rất tự hiểu rõ bản thân mình. Tôi nói với anh như vậy chủ yếu là không muốn người khác hiểu lầm. Như vậy sau này tôi khó làm việc. Tô Hạ, cô có biết cái tên của cô khiến tôi cảm thấy buồn nôn không? Tôi sẽ không bao giờ có bất kỳ hảo cảm nào với cô đâu. The film was translated and narrated by M Media. Tô Hạ, người đã khỏe hơn chưa? Ngủ một giấc tinh thần sảng khoái tốt hơn nhiều rồi.
Trước mặt tôi lại bày ra dáng vẻ của một người phụ nữ đã có chồng. Trước mặt người khác thì cười nói vui vẻ. Lái xe của anh đi. Vâng phó tổng. Phó tổng, tôi đã thu thập được rất nhiều thông tin hữu ích. Cô nhìn cái mặt cô xem, bận như khỉ vậy. Nói như thể tay anh sạch lắm vậy. Phó tổng cẩn thận. Phó tổng, anh không sao chứ? Cô bị thương chỗ nào rồi? Không sao. Trần Thư, mau liên hệ bác sĩ đến đây. Phó tổng, điện thoại gọi không được. Không gọi được thì không biết về khách sạn tìm à? Vâng. Để tôi cầm máu cho cô trước. Cô chịu khó một chút nhé. Không sao, tôi chịu được. Không được, phải cởi áo khoác của cô ra. Không được, bên trong tôi chỉ mặc một cái áo lót thôi. Vậy tôi cắt tay áo đi. Chịu khó một chút. Đau thì kêu lên. Yên tâm, tôi chịu được. Chảy nhiều máu thế này, sao cô chịu được chứ? Từ khi cha tôi mất, mọi người đều nói tôi là sao chổi. Tôi đã rèn luyện được khả năng chịu đựng từ lâu rồi. Còn bị thương chỗ nào nữa không? Không sao rồi. Cẩn thận dưới chân. Được rồi. Phó tổng, chưa thấy bác sĩ nam nào khám bệnh cho bệnh nhân nữa à? Nam nữ thụ thụ bất tương thân. Các anh con trai làm vậy là phong lưu, còn con gái chúng tôi làm vậy là phóng đãng hạ tiện. Tôi không nghĩ nhiều như vậy, chỉ muốn nhanh chóng đưa cô đến bệnh viện thôi. Cô không sao chứ? Tôi có thể tự đi được. Cô sợ tôi đến vậy sao? Tôi không sợ anh. Tôi là sợ chồng tôi hiểu lầm. Lúc này rồi, còn nhắc đến cái lão chồng hờ của tôi. Tôi không muốn để người khác nghĩ tôi đối với phó tổng có ý đồ gì. Phó tổng, bác sĩ đến rồi. Phó tổng, chúng tôi đã chuẩn bị cáng rồi, mời anh lên. Chúng tôi sẽ kiểm tra toàn thân cho anh. Đồ ăn hại. Không thấy Tô Hạ bị thương sao? Khám cho cô ấy. Có chút sơ suất thì đừng làm nữa. Có gì không thoải mái thì cứ nói, đừng nhịn. Cảm ơn phó tổng, tôi không sao rồi. Vậy cô nghỉ ngơi cho tốt. Lát nữa tôi sẽ cho người mang bữa tối đến. Không cần phiền đâu. Phó tổng. Phu nhân cố ý kiếm cớ cho tôi leo cây, còn tắt điện thoại nữa. Phó thị tập đoàn không bao giờ nuôi đồ bỏ đi. Phó tổng, chuyện này không phải lỗi của tôi. Tôi coi cô trốn được tới khi nào. Đau quá đi. Bụng cũng đau, tay cũng đau. Đúng là tới tấp. Tới rồi. Thịnh Ngôn bảo tôi xem vết thương của cô. Sao rồi? Lần này may nhờ cô cứu Thịnh Ngôn. Sau này cô có gì cần cứ trực tiếp tìm tôi, hoặc Mã Huy đều được. Mã Huy, hắn ta là vệ sĩ kiêm tài xế của Thịnh Ngôn. Cô gặp rồi đấy, hắn là em trai tôi. Vậy các người làm sao tới nhanh vậy? Bọn tôi phục vụ Thịnh Ngôn mà. Anh ấy tới đâu, bọn tôi tới đó. Vậy là các người luôn đi theo anh ấy, phải? Hôm nay phiền cô rồi.
Không sao. Kỵ sinh Lee à? The film was translated and narrated by M. Sớm hơn mười mấy ngày. Cô nghỉ ngơi cho khỏe, tôi đi trước. Yên tâm, cơ thể của Tô Hạ không có gì đáng ngại. Không có gì đáng ngại. Mặt mày xanh xao thế kia, cô có chữa cho cô ấy đàng hoàng không đấy? Cô ấy mặt mày xanh xao là do đến kỳ khó chịu. Mà này, nếu anh thật sự xót Tô Hạ thì để cô ấy bớt làm việc cho anh đi. Làm sao tôi biết được cô ấy đến kỳ khi nào? Với cả, cô ta chỉ là trợ lý quen, đáng để tôi quan tâm vậy sao? Vừa rồi không biết là ai thấy Tô Hạ mặt mày tái mét, liền bảo Mã Huy ở đây canh chừng, còn gọi điện từ Hoài Hải gọi tôi tới đây. Giờ thì bắt đầu cứng miệng rồi. Tối nay làm phiền hai người rồi. Yên tâm, tối nay tôi sẽ canh chừng. Đã xác nhận rồi, bẫy là do dân làng đặt, không có ai cố ý gây thương tích. Tốt, tối nay hai người nhất định phải bảo vệ Tô Hạ. Bà ơi, Tiểu Hạ, sao giờ này bà còn chưa ngủ? Bà liên lạc với cháu không được. Lo quá trời. Cháu vừa buồn ngủ quá nên ngủ quên mất. Có phải áp lực công việc lớn quá không? Không có đâu bà. Bà yên tâm. Dạo này bà thế nào? Vẫn đi dạy thêm sao? Bà rảnh rỗi cũng chẳng làm gì. Dạy thêm cho người ta không chỉ kiếm được tiền mà còn hoạt động đầu óc nữa. Tiểu Hạ, hơn 1 năm nay rồi, cháu rể của bà bận rộn quá, bà chưa được gặp mặt lần nào. Bà ơi, từ khi cháu lấy chồng, bà cứ nhắc cháu rể hoài. Có phải bà không thương cháu nữa không? Cháu ghen tị rồi đấy. Đứa nhỏ ngốc này, làm sao bà không thương cháu được? Bà biết cháu bận rộn. Tết năm nay bà sẽ đến Hoài Hải thăm hai đứa. Toang rồi, bà nội vừa tới Hoài Hải, chuyện ly hôn này sẽ không giấu được nữa rồi. Không được, tôi phải tiêm phòng cho bà ấy trước. Bà nội, bây giờ xã hội có rất nhiều người không kết hôn cũng có thể sống rất hạnh phúc, có đúng không? Người ta không kết hôn là chuyện của người ta. Bọn con đã kết hôn rồi thì phải sống cho tốt. Anh Văn có thể cưới được cháu là phúc đức kiếp trước của cậu ấy, tu luyện mà có. Cậu ấy sao có thể không sống tốt được? Có phải cậu ấy bắt nạt cháu không? Sao có thể chứ bà nội? Bà yên tâm đi, chúng cháu vẫn tốt. Nếu cậu ấy đối xử không tốt với cháu, bắt nạt cháu, thì chúng ta sẽ ly hôn với cậu ấy. Bất kể cậu ấy là cháu trai của ai. Yêu bà nội quá. Bà nội yêu cháu. Thế nào rồi, ngủ chưa? Sao anh ấy biết tôi chưa ngủ nhỉ? Chẳng lẽ là muốn tìm tôi làm việc? Phó tổng. Tô Hạ, chuyện hôm qua là lỗi của tôi. Tôi xin lỗi cô. Tôi không nên nói những lời đó. Cô cầu xin phó tổng đi, bảo anh ấy đừng đuổi tôi đi. Lời xin lỗi của cô tôi chấp nhận, nhưng quyết định của phó tổng thì không ai có thể thay đổi được. Không đâu, cô có thể thay đổi phó tổng. Anh ấy làm tất cả những điều này đều là vì cô. Tô Hạ, tôi cầu xin cô giúp tôi. Nếu hai người không giúp tôi thì tôi thật sự sẽ tiêu đời. Cô buông ra, buông cô ấy ra. Phó tổng, phó tổng, tôi đã xin lỗi Tô Hạ rồi. Mã Huy, lôi cô ta đi cho tôi. Phó tổng. Bác sĩ Đàm. Nhanh chóng xử lý cho cô ấy. Nhanh lên. Tôi đã cho Lam Y rời khỏi phó thị. Thật ra không liên quan đến cô. Tôi biết cô ấy đâu phải kẻ ngốc.
Lam Y này đến Bắc Cương chưa được bao lâu, nhưng tham ô cũng không ít. Không ngờ nhìn cô ta có vẻ đơn thuần như vậy, mà tâm tư lại sâu nặng như thế. Chuyện này rất phức tạp. Tôi định ở lại đây thêm một thời gian. Nếu cô không thích ứng được với khí hậu ở đây, thì tôi sẽ cho Mã Uy đưa cô về trước. Phó tổng, tôi có thể thích ứng được. Sau này gặp phải loại nguy hiểm này thì đừng ngốc nghếch như vậy nữa. Tôi không ngốc nghếch, đây là bản năng. Chồng cô có biết chuyện cô bị thương không? Tôi không nói cho anh ấy biết. Tại sao? Sợ anh ấy lo lắng. Nếu tôi là chồng cô mà cô gặp nguy hiểm không nói cho tôi biết, thì tôi sẽ không vui. The film was translated and narrated by M Media. Tôi hơi đói bụng rồi. Đi cùng tôi. Ăn khuya nhé. Được. Xử lý xong rồi. Tôi đi trước. Cảm ơn bác sĩ Đàm. Cảm ơn Phó tổng. Phó tổng, tôi dùng tay trái cũng được. Đừng hiểu lầm, tôi chỉ là không muốn nợ ân tình của cô. Cảm ơn Phó tổng. Anh không ăn sao? Tôi vẫn chưa đói lắm. Anh chẳng lẽ là cố ý để chăm sóc tôi? Chồng cô biết được sẽ ghen đấy. Chính vì sợ anh ấy ghen, cho nên tôi mới phải hỏi cho rõ. Cô có phải rất yêu anh ấy không? Phải, tôi rất yêu anh ấy. Cô nghỉ ngơi trước đi. Tôi đi trước đây. Tôi thậm chí còn không nhớ diện mạo của anh ấy ra sao, yêu đương cái quỷ gì. Mã Huy nói Lam Y đã ổn thỏa rồi. Về phía phu nhân, bà ấy chắc sẽ không gây thêm phiền phức cho Tô Hạ nữa. Lam Y còn dặn dò rằng lý do phu nhân gần đây có nhiều hành động như vậy là vì Hân Nhiên tiểu thư và Thẩm gia tiểu thư sắp du học về nước. Bà ấy muốn dọn đường trước cho Thẩm gia tiểu thư. Chuyện của tôi còn chưa đến lượt bà ấy làm chủ. Dù sao bà ấy cũng là mẹ anh. Anh làm vậy liệu có ảnh hưởng đến danh tiếng của bà ấy không? Danh tiếng? Anh có phải có cảm giác khác với Tô Hạ không? Tôi sẽ để mặc người khác ức hiếp cô và Mã Quỳ sao? Thì ra anh xem cô ấy là người của mình. Không ai có thể ức hiếp được. Phó tổng, tôi không đi nhờ xe anh đâu. Lát nữa sẽ có người đến đón tôi. Mọi việc chuẩn bị thế nào rồi? Anh nói tập đoàn của anh có nhiều luật sư ưu tú như vậy, tại sao lại nhất định chọn tôi? Anh sẽ không thật sự bị cắm sừng chứ? Chuyện này có bao nhiêu người biết rồi? Dù sao người của tứ đại gia tộc đều đã biết rồi. Anh nói xem biểu muội Lương Trình, gia thế cũng có gia thế, dung mạo cũng có dung mạo. Đối với anh lại còn một vẻ yêu thương sâu đậm như vậy. Anh ngày nào cũng không thèm nhìn lấy một cái, cứ nhất định phải tìm cái cô gái bình thường mà bà nội anh nói. Kết quả bây giờ thì hay rồi, bị cắm cho một cái sừng to tướng. Cái tay bọn họ dài thật đấy. Đều lan truyền đến tai bà nội tôi rồi. Nói chuyện chính đi. Chỉ cần anh ra lệnh một tiếng, tối nay tôi nhất định sẽ bắt cô ta ký vào cái này, thỏa thuận ly hôn. 2 tiếng. Tôi muốn thấy bản thỏa thuận ly hôn có chữ ký của cô ta. Được. Không sao đâu, cậu xem chỉ là một vết xước nhỏ thôi. Nếu cậu không tin, tôi còn có thể đứng dậy nhảy cho cậu xem một vòng. Ngồi xuống nhanh lên. Dù cậu có chuyện gì hay không, tối nay nhất định phải ở lại bệnh viện theo dõi. Chuyện này nhất định phải nghe tôi. Đây chính là người đàn ông khiến người phụ nữ này mê mệt. Tôi muốn xem thử anh ta trông như thế nào. Vị tiên sinh này, anh tìm ai? Tôi chỉ là cấp trên của cô ấy thôi. Cô ấy bị thương, có chồng bên cạnh chăm sóc ân cần, là chuyện rất bình thường. Tôi lúc này chạy vào làm gì?
chẳng phải là làm phiền người ta sao? Cố Bắc Hàn, ra uống vài ly đi. Không phải tôi nói cậu đâu. Cậu và vợ cậu lại không có tình cảm. Cô ấy ngoại tình thì cứ ngoại tình thôi. Cớ gì phải vì một kẻ nước tính trăng hoa làm khó chính mình chứ. Cô ta một người đàn bà ngoại tình, có đáng để tôi phải buồn vì cô ta sao? Không phải vậy tại sao tâm trạng cậu lại không tốt vậy hả? Ai nói tôi tâm trạng không tốt? Cậu còn giả vờ nữa. Mà đàn ông bị cắm sừng đúng là mất mặt thật. Tôi cũng không tiện khơi lại nỗi đau của người ta. Đúng rồi, Thịnh Ngôn, cậu đến miền Tây cũng hơn 1 tháng rồi. Chúng ta đã lâu lắm không gặp cô trợ lý nhỏ đó rồi. Có muốn gọi cô ấy ra uống vài ly không? Một người phụ nữ đã có chồng mà lại khiến cậu nhớ mãi không quên. Không phải đã có chồng thì sao chứ? Chồng cô ta chắc chắn không giàu bằng tôi, không đẹp trai bằng tôi. Nếu tôi theo đuổi cô ta chắc chắn không thể thoát khỏi lòng bàn tay tôi. Tôi cảnh cáo cậu, cô ấy là người của tôi. Cậu dám động vào cô ấy thử xem. Không phải người của cậu. Cô ấy là trợ lý của cậu, chứ không phải vợ cậu. Hơn nữa, tôi theo đuổi cô ấy cam tâm tình nguyện đi theo tôi. Cậu quản được sao? Nếu cậu thật sự thích cô ấy thì mặc kệ cô ấy có chồng hay không, cứ trực tiếp cướp cô ấy về. Tôi không tin ai có thể từ chối Phó Thịnh Ngôn cậu đâu. Có phải? Cậu đừng uống nữa. Tôi thật sự muốn cô ấy sao? Tôi không biết. Nhưng nhìn thấy cô ấy và người đàn ông đó thân mật như vậy, tôi thật sự rất tức giận. Có lẽ vì hôn nhân của tôi thất bại nên tôi ghen tị với chồng cô ấy, vì có một người vợ tốt như vậy. Trợ lý Tô à, vợ sếp phó nhà cô ngoại tình rồi. Anh ấy buồn sắp khóc rồi. Cô mau đưa anh ấy về nhà đi. Anh em tôi làm vậy là đủ nghĩa khí rồi. Có thể tạo ra tia lửa hay không là tùy anh thôi. Anh xem giường bệnh cứng thế này. Tôi đã đi công tác 1 tháng rưỡi rồi. Tôi rất nhớ chiếc giường ở nhà. Tô Hạ, cô cứ mạnh miệng đi. Ngoại thương có thể không sao, nhưng lỡ như có nội thương thì sao? Tôi nói cho cô biết, cô đúng là mạng lớn. Cô có biết không, chỉ suýt chút nữa thôi, tôi và Văn Văn sẽ không bao giờ gặp lại cô nữa. The film was translated and narrated by M Media. Sao vậy? Sếp phó bị cắm sừng rồi. Lát nữa đi ngang qua Bạch Kim Hán thì cứ thả tôi xuống đó là được. Hả? Chẳng lẽ cậu lại muốn đi làm sai vặt cho hắn ta bóc lột nữa à? Không còn cách nào khác mà. Tôi là trợ lý thân cận của anh ấy. Chúng ta thật sự không thiếu chút tiền đó. Tiền bản quyền sắp được trả rồi. Hay là cậu nghỉ việc đi? Không được. Quán đó bây giờ cũng muộn rồi. Văn Văn cũng không có ở đây. Tôi lái xe đưa cậu đi một đoạn. Không cần đâu, cũng không hay lắm để hai người cứ mãi ở bên tôi. Yên tâm đi, tôi là con rán đánh không ngỏm. Đi thôi. Tô tiểu thư lâu rồi không gặp. Rất nhớ cô. Cố thiếu gia cậu gạt tôi. Không phải tôi thì ai dám gạt cô. Thịnh Ngôn đang ở bên trong. Tô tiểu thư, cô có muốn có một cơ hội gần gũi tiền hạ thủ vi cường không? Cố thiếu gia ý cậu là gì? Chuyện vợ của phó tổng ngoại tình đã sớm lan truyền khắp giới rồi. Rất nhiều phụ nữ muốn có được anh ta nhưng không có cơ hội gặp anh ta. Nhưng cô thì khác, ngày ngày đi theo anh ta. Đây chính là cơ hội của cô. Cố thiếu gia, vẫn là đừng nói lung tung nữa. Thịnh Ngôn có tiền, có nhan sắc, lại có dáng người. Cô không muốn gả cho anh ta sao? Không muốn, một chút cũng không muốn. Cố thiếu gia, nếu cậu không muốn tôi mất công việc thì sau này xin cậu đừng nói lung tung nữa. Phó tổng,
Sao anh lại tới đây? Cô ấy cố ý đến đón tôi sao? Trách nhiệm thôi. Bảo Mã Uy đến đón tôi. Thịnh Ngôn, cậu bớt nói vài câu đi. Mau bảo Tô Hạ đưa cậu về đi. Hay cho một câu không có chút ý nghĩa nào. Hay cho một câu trách nhiệm thôi. Đi chậm thôi. Tạm biệt. Phó tổng, anh lại bị dị ứng rượu rồi. Tô Hạ, có thể giúp tôi nấu thêm một bát canh giải rượu không? Được. Phó tổng, tôi biết cảm giác bị phản bội rất khó chịu. Tôi cũng đồng cảm. Uống canh giải rượu trước đi. Uống xong thì nghỉ ngơi sớm đi. Sao cô lại bị thương nữa rồi? Không sao, vết thương nhỏ thôi. Nếu không có việc gì thì tôi về trước đây. Tô Hạ, tối nay đừng về nữa. Anh muốn làm gì? Khu biệt thự giờ này không bắt được xe đâu. Chọn một phòng ở tầng 2 mà ở đi. Phó tổng thì ra là ý này. Là tôi đã suy nghĩ lung tung. Tôi sợ làm phiền phó tổng nghỉ ngơi. Tôi vẫn nên về thôi. Cô ở tầng 3, tôi ở tầng 2. Sao? Cô định ngáy? Làm phiền tôi à? Nhưng mà bây giờ đã là 2 giờ sáng rồi. Sáng mai cô còn phải đến đây nữa. Chắc chắn muốn về sao? Nếu đã vậy, vậy thì cảm ơn phó tổng. Anh cũng nghỉ ngơi sớm đi. Không ngờ phó tổng không chỉ đẹp trai mà dáng người còn đẹp như vậy. Một người đàn ông đẹp trai như vậy, ai lại để trước mắt mà đi ngoại tình chứ? Chẳng lẽ phương diện đó của phó tổng không được tốt lắm, cho nên phu nhân tổng giám đốc mới. Thiếu phu nhân cô đã về rồi. Lý Thẩm, tôi là Tô Hạ, là trợ lý riêng của tổng giám đốc. Hôm qua tổng giám đốc uống say quá, tôi đưa anh ấy về. Đã quá muộn nên tôi ở lại phòng khách. Tôi còn tưởng là thiếu phu nhân đã về. Không phải. Tô tiểu thư, cô có bạn trai chưa? Tôi đã kết hôn rồi. Trẻ như vậy mà đã kết hôn rồi. Nếu mỗi sáng thức dậy đều có thể nhìn thấy cô ấy thì tốt rồi. Thiếu gia ăn mì nào? Anh ấy không ăn, tôi ăn. Tại sao anh ấy đã mặc quần áo rồi mà tôi dường như vẫn nhìn thấy cơ ngực của anh ấy? Một đĩa mì lớn như vậy, cô chắc chắn một mình ăn hết được sao? Dù sao thì người ta đã làm nhiều như vậy, cũng không nên lãng phí. Hay là phó tổng anh để mặt nếm thử xem? Được rồi. Vị như thế nào? Cũng được. Thiếu gia, thật ra bát mì này là do Tô tiểu thư làm. Chồng của Tô tiểu thư thật là có phúc, cưới được một người đảm việc nhà, giỏi việc bếp núc như cô. Đương nhiên rồi, người đàn ông đó anh ta không coi trọng tôi là anh ta không có mắt nhìn. Thiếu gia, anh ấy sao vậy? Tôi cũng không biết. Phương án tôi bảo cô làm đâu? Phó tổng, đây là phương án tổ chức sinh nhật của anh, mời anh xem qua. Phương án tổ chức sinh nhật thật sự rất xứng đôi. Nếu Tô tiểu thư
có thể trở thành thiếu phu nhân của chúng ta thì tốt biết mấy. Anh, em về rồi. Tiểu thư. Đồ đàn bà không biết xấu hổ. Sao cô còn mặt mũi ở đây bám lấy anh tôi không buông? Cô còn thấy chưa đủ mất mặt cho anh tôi sao? Cút đi. Cút càng xa càng tốt. Phó Hân Nhiên, cô có biết cô đang nói gì không? Xin lỗi ngay. Anh lại bảo tôi xin lỗi người đàn bà không biết xấu hổ này. Từ nhỏ đến lớn anh chưa từng mắng tôi, bây giờ lại vì một người đàn bà ngoại tình mà mắng tôi. Cô ta đã ngủ với đàn ông khác rồi. Chẳng lẽ anh thật sự muốn coi như không có chuyện gì xảy ra sao? Phó tiểu thư, tôi chỉ là trợ lý của anh ấy thôi. Tôi với người đàn ông nào đã xảy ra chuyện gì? Chuyện này hình như cũng không liên quan đến Phó tổng. Tô Hạ nói đúng, cô ấy ngủ với ai cũng không liên quan đến tôi. Vậy tại sao trong lòng tôi lại thấy khó chịu? Hóa ra là trợ lý mới à? Xin lỗi, vừa rồi tôi không cố ý mắng cô. Tôi đang mắng người chị dâu ngoại tình của tôi. Chị dâu của cô là ai? Cô không nhận ra sao? Chị dâu tôi cô ấy. Cô về làm gì? Tôi về mừng sinh nhật anh. Anh còn mắng tôi không phân biệt phải trái đúng sai, cứ thế mà mắng người ta. Tôi mắng sai cô sao? Tôi thấy mấy năm nay kiến thức cô chẳng tăng thêm được bao nhiêu, mà tài mắng người lại tiến bộ không ít. Anh, em sai rồi mà. Em cũng chỉ lo anh bị người phụ nữ xấu lừa gạt thôi. Lo cho tôi là có thể tùy tiện mắng người ta sao? Hơn nữa, người bên cạnh tôi là người cô có thể mắng sao? Hạ tỷ tỷ, xin lỗi, em vừa rồi không cố ý mắng tỷ đâu. Tỷ tha lỗi cho em được không? Không sao đâu, tôi biết cô cũng không phải cố ý. Cô thật là người đẹp tâm thiện. Sau này cô chính là bạn tốt của tôi rồi. Con bé này nhiệt tình quá rồi đấy. Thịnh Ngôn ca ca đã lâu không gặp, em rất nhớ anh đấy. Cô là ai vậy? Dựa vào đâu mà nhớ tôi? Cách từ chối người khác phái kiểu này thẳng thừng quá rồi đấy. Thịnh Ngôn ca ca, anh không nhớ em sao? Anh, cô ấy là Miểu Miểu đó. Hồi nhỏ anh còn bế cô ấy đấy. Nếu không phải người phụ nữ kia đột nhiên xuất hiện, có khi cô ấy đã thành vợ anh rồi. Ai nói với em mấy chuyện này? Sau này mà còn nói nhăng nói cuội nữa, tôi cấm túc em đấy. Hân Nhiên, tôi không sao đâu. Em đừng vì tôi mà cãi nhau với Thịnh Ngôn ca ca. Phó Hân Nhiên, mau đưa người bạn này đi cho tôi. Sau này bớt dẫn người ngoài về nhà tôi. Đi thì đi. Anh, em hơi đói bụng. Em có thể ăn cơm xong rồi đi được không? Con mụ già này sắp tắt thở rồi mà vẫn không đưa thẻ ngân hàng và mật khẩu cho ta. Bà ấy không đưa thẻ ngân hàng và mật khẩu cho ông thì chẳng phải là muốn để lại cho Tô Hạ con danh con đó sao? Không được, đợi bà ấy tỉnh lại, ông phải hỏi bà ấy ngay. Không thể để con danh Tô Hạ đó được lợi. Đúng vậy. Này lại đây, tôi hỏi cô, sao cô lại đưa bà cụ đến cái chỗ gì? Phòng chăm sóc đặc biệt gì đó. Đúng vậy, ai cũng biết. Nằm ở đây một ngày thì giá mắc muốn ngỏm đi được. Đúng vậy, bà cụ này đã già cả rồi, còn sống được mấy ngày nữa ai mà biết được. Tốn nhiều tiền như vậy để chữa bệnh cho bà ấy, chi bằng để dành tiền đó cho chúng ta. Mua nhà cho con trai tôi, mua xe để nó cưới vợ. Tôi nói thật nhé các người, còn là người không vậy? Bệnh nhân nằm trong đó chính là mẹ của các người đấy. Coi chừng sau này con trai của các người cũng đối xử với các người như vậy đấy. Nói chuyện kiểu gì vậy? Cô dám nguyền rủa tôi? Cô cứ chờ xem, tôi sẽ khiếu nại cô, gọi lãnh đạo của các người đến đây. Hôm qua hai người này đưa bà cụ đến đây, nhất quyết không chịu ký giấy để bà cụ làm phẫu thuật. Hắn ta cứ một mực hỏi bà cụ thẻ ngân hàng và mật khẩu. Mấy năm nay hai người các người cứ bám víu bà cụ mà sống. Khiếu nại? Các người còn mặt mũi nào mà khiếu nại? Cô là ai? Đây chẳng phải là Tô Hạ sao? Mấy năm không gặp, con bé này phồng phao ra phết. Nếu mà gả được cho ai, chắc chắn sẽ được món sính lễ hậu hĩnh. Vậy thì tiền mua nhà cho con trai tôi, vậy chẳng phải hết lo rồi sao? Đây chẳng phải là Tô Hạ sao? Bao nhiêu năm không gặp, xinh đẹp thế này rồi. Phải là Tô Hạ.
Chúng tôi còn đang đợi quay về để chào mừng cô. Đúng, lại đang giở trò gì đây? Đồ con nhãi danh. Chúng tôi muốn cô về ngồi một lát, về nhà ngồi chơi, giống như năm đó bước vào rồi không ra được nữa phải không? Đồ tiểu nhân. Năm đó chúng tôi xem trọng tình cốt nhục, đã kêu mang cô còn mặt mũi nào nhắc lại chuyện cũ? Cô coi chúng tôi đều quên hết chuyện cũ rồi sao? Phải đó. Mọi người tới xem nào. Đồ tiểu nhân không biết xấu hổ này. Năm đó đã làm những gì? Chuyện mất mặt 3 năm trước. Chính là tiểu nhân này, cùng với người đã có vợ, bị người ta bắt gặp tại trận. Bây giờ còn mặt mũi nào đứng đây nói chuyện nữa chứ? Thật là không biết xấu hổ. Ta khinh. Chuyện năm xưa, mọi người cũng chỉ nói vậy thôi, cũng không phải tận mắt chứng kiến. Ai đúng ai sai? Tôi nói, anh banh vực cô ta như vậy. Tôi hỏi anh có phải cũng ngủ với cô ta rồi không? Ông đừng có vu khống người khác. Hai người bị tình nghi gây rối trật tự bệnh viện, còn phỉ báng người khác. Mời đi theo tôi một chuyến. Phỉ báng gì chứ? Tôi có phỉ báng ai đâu. Các người có thể tùy tiện mắng người khác, tôi còn kiện các người tội phỉ báng. Cảnh sát tiên sinh, trong điện thoại này có bằng chứng hai người họ phỉ báng người khác và gây rối trật tự bệnh viện. Tôi mắng người nhà của tôi. Đúng, thì đã sao? Tôi đã sớm không còn là Tô Hạ của năm xưa nữa rồi. Còn các người vẫn là các người của năm xưa. Các người đã không còn xứng làm đối thủ của tôi nữa rồi. Đồ tiện nhân, cô cứ đợi đấy. Cô cứ đợi đấy Tô Hạ. Cô thật sự đoán việc như thần. Hai người bọn họ ít nhất bị giam giữ 5 ngày. 5 ngày còn lâu mới đủ. Cứ giao nộp hết tất cả bằng chứng mà tôi đưa cho anh trước đây. Tôi muốn những kẻ đã từng ức hiếp tôi đều phải chịu hình phạt thích đáng. Được, tôi sẽ đi làm ngay. Làm phiền anh rồi. Tiểu Hạ, cháu rể của ta, sao không đến cùng với con? Bà nội, bà đi Hoài Hải với con là sẽ thấy anh ấy thôi. Bà nội, điều kiện y tế ở Hoài Hải tốt hơn. Cứ lừa bà qua đó rồi giải thích sao vậy? Con xem sức khỏe bây giờ của ta. Bà nội, chẳng lẽ bà không muốn gặp cháu rể của bà sao? Sao có thể chứ? Ta có rất nhiều lời muốn nói với nó, nhưng mà ta lại sợ nó chê bà già này lắm lời. Bà nội, hắn mà dám thì con về nhà chị hắn. Xem ra vị trí của con ở nhà họ Anh cũng khá cao. Vâng, bà nghe con. Bà sẽ đến Hoài Hải. Được, vậy con đi chuẩn bị trước. Tiểu Hạ đừng vội, bà còn có thứ muốn đưa cho con. Cái này là tiền bồi thường tai nạn xe của ba con khi gặp tai nạn giao thông. Còn có của hồi môn bà cho con. Tất cả đều ở trong này. Mật mã là sinh nhật của con. Bà nội, cái này con không thể nhận. Con chỉ cần bà mạnh khỏe bình an. Tiền của bà chính là tiền của con. Đây là ba con để lại cho con. Còn có của hồi môn bà cho con. Con cứ nhận đi. Dạ, vậy con nhận. Để sau này con sẽ nghĩ cách trả lại tiền cho bà. Tiểu Hạ, hai đứa kết hôn cũng được 1 năm rưỡi rồi. Sao bụng con vẫn chưa có động tĩnh gì? Bà nội, bọn con còn trẻ mà. Chưa vội. Chưa vội gì chứ? Anh Văn năm nay cũng 28 rồi. Còn mấy hôm nữa cũng 24 rồi. Bà tin cháu của bạn tốt của bà nhân phẩm chắc chắn không tệ. Nhưng đàn ông là loài trời sinh thích chơi bời. Con sớm sinh con đi để nó yên tâm. Bà nội, bà nghỉ ngơi trước đi. Có phải con chê bà lắm lời không? Hay là
Có gì khó nói. Tôi và anh Văn chưa từng quan hệ vợ chồng. Bụng có động tĩnh mới lạ. Bà nội, bà xem, con mới được thăng chức tăng lương nửa năm. Ngày nào cũng phải chạy đông chạy tây với sếp, lấy đâu ra thời gian. Bây giờ sinh con cũng không thích hợp. Đúng vậy, con nói cũng đúng. Gia đình tuy quan trọng, nhưng con gái phải có sự nghiệp riêng, biết kiếm tiền thì ở nhà mới có tiếng nói. Vâng, bà nội, bà đúng là thiêu thân mình soi sáng cho người khác, nhà giáo nhân dân. Tư tưởng giác ngộ này thật là thấu đáo. Thôi được rồi, bà nghỉ ngơi đi, con đi chuẩn bị đây. Tô tiểu thư, cô định làm gì? Luật sư Tôn, tôi có thể lùi việc ly hôn với anh Văn lại, được không? Tô tiểu thư, chúng ta làm người không thể nói mà không giữ lời chứ. Thỏa thuận ly hôn đã ký rồi, đã nói rõ rồi, hôm nay làm thủ tục. Sao cô lại đổi ý? Tôi không phải không ly hôn, tôi chỉ lùi thời gian lại thôi. Tại sao lại lùi thời gian? Bà nội tôi luôn nhắc đến cháu rể. Tôi sợ bây giờ ly hôn, bà tôi sẽ không chịu nổi. Tô tiểu thư, cô dẫn bạn trai cô đến đó không phải là được rồi sao? Đúng rồi, hôm qua tôi có nói với anh ta tôi có bạn trai. Thật là tự mình chuốc lấy phiền phức, gậy ông đập lưng ông. Cô cứ ra giá đi. Người đàn bà này quả nhiên đã biết thân phận thật của anh Văn chính là Thịnh Ngôn. Muốn thêm tiền thì cứ kéo dài. Ra giá gì chứ? Cô muốn gì? Trong lòng cô rõ nhất. Tôi muốn bà tôi khỏe mạnh. Cô nói những lời này cô thấy mình tin không? Nói đi, bao nhiêu tiền thì cô mới chịu ly hôn? Thần kinh. Anh Văn tên khốn nạn đó, ai thèm tiền của hắn ta chứ? Tôi đâu phải tự mình không kiếm ra tiền. Thịnh Ngôn, vợ anh quả nhiên không phải thứ tốt lành gì. Hẹn hôm nay đi ly hôn, kết quả lại nói dối bà mình bị bệnh, muốn lùi thời gian. Anh yên tâm, vài ngày nữa rồi thế nào, bà cô ấy bị ốm. Đúng rồi, cô ta nói vậy. Anh cứ chuyển một khoản tiền trước để bà cô ta chữa bệnh. Chuyện ly hôn tính sau. Anh chắc chứ? Chắc chắn. Được. Bà nội anh. Alo bà anh, là cháu là Tiểu Hạ. Phó tổng, Tô Hạ đâu? Tô Hạ nghỉ phép 5-10 ngày. Dạo này bận rộn lắm. Cô ấy lại nghỉ phép 5. Nếu tôi nhớ không nhầm, công việc của phó tổng đáng lẽ đã xong rồi chứ? Cà phê nguội rồi, đổi cốc khác. Vâng. Tổng tài hôm nay uống nhầm thuốc rồi sao? Tô Hạ, cô mau quay lại đi, cứu tôi thoát khỏi bể khổ đi. Con bé này không chỉ xinh đẹp mà đôi mắt còn rất trong sáng, nhìn thế nào cũng thấy thích. Sau này có gì cần giúp đỡ, nhất định phải báo cho bà ngay lập tức. Đặc biệt là cháu trai bà, nó làm gì cho con đều là chuyện nên làm. Vâng, cảm ơn bà. Cháu sẽ không làm phiền anh ta đâu. Cháu không muốn nợ ân tình của người khác. Tiểu Hạ. Dạ bà, công việc của anh Văn bận xong chưa? Ngày mai ta có thể gặp hắn không? Bà chờ một chút, ta hỏi hắn một chút. Tiểu Hạ, con cứ gọi điện thoại trực tiếp cho hắn đi. Bà nội, bởi vì công việc của hắn khá bận rộn, có khi không tiện nghe máy. Là vậy.
The film was translated and narrated by M Media. Tô Hạ rốt cuộc khi nào mới về? Ta cũng không biết. Good. Được rồi. Bà nội, ta đã nói chuyện với anh Văn rồi. Hắn chiều mai sẽ đến gặp bà. Thật sao? Ta phải nhanh đi dọn dẹp một chút, cho người ta một ấn tượng tốt. Bà nội, không cần. Hắn đâu phải lãnh đạo lớn gì. Hắn là cháu rể của bà. Trong lòng ta, hắn còn quan trọng hơn cả lãnh đạo. Không biết ngày mai anh Văn có nói lỡ mồm không nữa. Bà nội. Tiểu Văn, ngươi sao còn đẹp trai hơn cả trong ảnh vậy? Mau lại đây. Mau tới đây, để bà nội ngắm người cho kỹ. Nghe Tiểu Hạ nói, ngươi 1 tháng ở Hoài Hải không ở nhà được mấy ngày. Tình cảm của các ngươi bồi đắp kiểu gì vậy? Tiểu Văn, ngươi có thể đến thăm bà. Bà rất vui. Bà nội, đến thăm bà là điều tôi nên làm. Ngươi và Tiểu Hạ lại không phải yêu đương rồi mới cưới. Tình cảm của các ngươi chắc không tốt lắm. Cho nên ngươi rảnh rỗi thì dành thời gian về nhà với nó nhiều hơn, bồi đắp tình cảm. Công việc dù bận đến mấy cũng không thể quên gia đình. Ngươi nói có đúng không? Dạ. Tiểu Văn, ngươi nói thật với bà đi, hai đứa có phải cãi nhau rồi không? Bà nội, chúng tôi không cãi nhau. Giống như bà vừa nói, chúng tôi trước hôn nhân không có nền tảng tình cảm. Sau khi cưới thì sao? Lại vì lý do công việc, gặp nhau ít xa nhau nhiều. Tình cảm hiện tại thì đang trong giai đoạn mài giũa. Mài giũa gì chứ? Đã hơn 1 năm rồi mà còn mài giũa. Hơn 1 năm nay, Tiểu Hạ luôn luôn trước mặt ta giả vờ rất hạnh phúc, lừa bà già này. Ngươi nói với bà đi, tình cảm của hai đứa có phải không tốt không? Nói cho bà biết cháu gái bà ngoại tình, bà có chấp nhận được không? Bà nội, bà nghỉ ngơi cho khỏe đi. Tôi có thời gian sẽ lại đến thăm bà. Tiểu Văn, ngươi nói thật với ta đi, hai đứa có phải sắp ly hôn rồi không? Chưa đâu. Chuẩn bị ly hôn rồi. Tại sao lại ly hôn? Là tình cảm không tốt, hay là nguyên nhân khác? Nguyên nhân khác? Chẳng lẽ không còn khả năng cứu vãn nữa sao? Không còn nữa. Cứ nói với Tiểu Hạ đi, để ta nghĩ xem nói với con bé thế nào cho phải. Được. Xem ra ta gán ghép cho Tiểu Hạ. Đoạn hôn nhân này chẳng mang lại cho con bé hạnh phúc trọn vẹn, mà toàn là đau khổ và áp lực. Bà nội này thật là không xứng đáng. Alo bà nội. Tiểu Hạ, bà nói cho con nghe nè, hôm nay anh Văn đến thăm bà. Cậu ấy không chỉ đẹp trai mà còn rất chu đáo, thuê cho bà một người chăm sóc, lại còn chăm sóc bà nữa chứ. Mọi việc cậu ấy đều suy nghĩ rất chu toàn. Con cứ nghỉ ngơi đi, không cần đến nữa. Bà nội, bà phải giữ gìn sức khỏe nhé. Bà ăn cơm cho đàng hoàng, còn lát nữa sẽ đến thăm bà. Anh Văn, cảm ơn anh hôm nay đã đến thăm bà tôi. Bà rất vui. Cô cứ nhớ lúc ly hôn đừng có mà hối hận là được. Ai hối hận người đó là cờ hó. Bà nội, sao bà lại dọn về đây? Hôm qua anh Văn thuê cho bà người chăm sóc đâu rồi? Bà thấy tốn tiền. Bà nội, hôm qua anh Văn rốt cuộc đã nói gì với bà? Tiểu Hạ, con muốn ly hôn thì cứ ly hôn đi, bà ủng hộ con. Bà nội, bà nói gì vậy? Tôi với anh Văn, hai chúng tôi vẫn tốt đẹp. Anh ấy chỉ là bận việc thôi. Bà hồi đó để con cưới cậu ấy
là vì thấy cậu ấy là một người đáng tin cậy. Bà muốn cho con một mái ấm hạnh phúc trọn vẹn. Một người thay bà yêu thương con. Bà nội, con hiểu. Con không hiểu đâu. Con vì bà mà kết hôn, cố gắng duy trì một cuộc hôn nhân rạn nứt. Đó là điều bà không muốn thấy. Nếu hai đứa đều đau khổ thì cần gì phải duy trì nữa. Bà nội, bà thật sự nghĩ vậy sao? Bà thật sự nghĩ vậy? Bây giờ con hẹn cậu ấy đi. Ly hôn với cậu ấy đi. Vâng, tôi sẽ nhắn tin cho anh ấy, hỏi xem sao. Anh Văn, bên tôi có thể làm thủ tục ly hôn rồi. Anh xem khi nào thì có thể làm được. Tô tiểu thư, chiều mai 2 giờ tại văn phòng đăng ký kết hôn quận Long Hoa, mang theo sổ hộ khẩu, giấy đăng ký kết hôn và chứng minh nhân dân. Hy vọng lần này cô đúng giờ. Được. Bà nội, anh Văn đồng ý ly hôn rồi. Chiều mai tôi sẽ đi làm thủ tục ly hôn. Vậy tôi về nhà trước, tìm giấy đăng ký kết hôn. Bà nghỉ ngơi cho khỏe. Tiểu Hạ, ngươi đang tìm gì vậy? Lục tung cả lên. Bà nội ta rốt cuộc cũng đồng ý cho ta ly hôn rồi. Ta tìm giấy đăng ký kết hôn. Giấy đăng ký kết hôn. Vậy chúng ta cùng giúp cô tìm. Đi thôi. Ở đây làm gì có giấy đăng ký kết hôn? Ngươi đừng nói là đã vứt nó đi như rác đấy nhé. Ta còn chưa từng thấy giấy đăng ký kết hôn của ngươi. Ngươi rốt cuộc có mang nó về nhà không? Ngươi nói nếu không có giấy đăng ký kết hôn thì còn ly hôn được không? Cái này để ta tra xem. Tra được rồi. Ngươi xem người ta nói giấy đăng ký kết hôn của ngươi đã mất không sao. Giấy đăng ký kết hôn của tên đó còn là được rồi. Vậy được. Ta còn tưởng lần này lại không ly hôn được nữa chứ. Vậy ngươi khi nào đi làm thủ tục? Hai chúng ta sẽ đi cùng ngươi. Đến lúc đó sẽ mở bài ngày hạnh phúc cho ngươi. Ngày hạnh phúc? Không cần. Chúng ta chỉ là đi ly hôn thôi. Kín đáo chút. Chuyện gì mà vui thế? Có rõ ràng vậy sao? Ngươi đừng nói là có thai đấy nhé. Ba niềm vui lớn trong đời người hiện đại. Phó tổng, chiều nay tôi có thể xin nghỉ được không? Chiều nay cả hai người đều được nghỉ. Phó tổng, anh lại cho chúng tôi nghỉ. Không nghỉ sao? Nghỉ. Thịnh Ngôn, vợ ngươi lần này xem ra là thật sự tích cực rồi. Đợi chúng ta ở đây lâu lắm rồi. Sao Tô Hạ lại ở đây? Thịnh Ngôn, ngươi đừng nói vợ ngươi thật sự rất xinh đẹp. Cả bộ đồ công sở cứng nhắc này cũng không che giấu được vẻ đẹp của nàng. Tiếc là người sở hữu nàng không phải là ngươi, mà là một người đàn ông khác. Ngươi nói gì? Người phụ nữ mặc đồ công sở ở cửa là vợ ta chứ sao nữa? Ngươi đừng nói với ta là ngươi còn không nhận ra vợ mình đấy nhé. Tô Hạ thật sự là vợ tôi sao? Còn ngây ra đó làm gì? Mau gọi điện thoại đi. Alo anh tiên sinh, tôi đã đến rồi. Mọi người khi nào thì đến? Giấy đăng ký kết hôn. Đưa giấy đăng ký kết hôn cho tôi. Thật sự là cô ấy. Ta chính là người có thể đường đường chính chính có được cô ấy. Bất kể trong lòng cô ấy có ai, bất kể trong bụng cô ấy đang mang thai con của ai,
đều không thể thay đổi. Sự thật cô ấy là vợ ta. Thịnh Ngôn, người còn ngây ra đó làm gì? Mau xuống xe, ngồi đây làm gì? Cuộc hôn nhân này, ta không ly hôn nữa. Hai người đùa ta đấy hả? Lần trước cô ấy không ly hôn, lần này anh lại không ly hôn. Nói là không ly hôn nữa. Anh đi báo cho cô ấy một tiếng. Anh kêu anh đi thì anh đi đi. Luật sư Tôn, anh Văn đâu? Anh Văn tiên sinh nói cuộc hôn nhân này anh ấy không muốn ly hôn nữa. Ý gì đây? Trước đó không phải anh ta nói muốn ly hôn sao? Hai người mỗi người một lần. Huề nhau rồi. Đùa kiểu gì vậy? Chuyện ly hôn cũng có thể đem ra đùa dẫn sao? Hay là thế này, cô cứ về trước đi, đợi ngày nào đó anh ấy nghĩ thông rồi tôi sẽ hẹn cô lại. Trước đó là tôi không đúng, có thể làm phiền hỏi anh ấy. Đại khái cụ thể thời gian là khi nào không? Ngày mai hoặc ngày mốt? Cái này phải xem tâm trạng của anh ấy. Anh ta tưởng ly hôn là trò đùa sao? Anh ta là cái thứ gì vậy? Anh ta chính là cái thứ như vậy đó. Thật ra cô cũng không cần thiết để cái thứ này ở trong lòng. Cuộc hôn nhân của hai người có hay không cũng chẳng khác gì nhau. Không sao, cô cứ có bạn trai đi. Anh cũng biết cô ấy có bạn trai rồi, còn mặt mày ủ rũ làm gì? Anh biết tam đại hỷ sự của nữ giới là gì không? Thăng chức, tăng lương, trông ngỏm. Thì ra cô ấy đi làm lúc đó lại vui vẻ như vậy là vì muốn ly hôn với ta. Tên anh Văn khó ư này. Sao lại thế này? Người nói muốn ly hôn là anh ta, bây giờ lại không ly hôn nữa. Anh ta là có ý gì? Đồ thần kinh. Biết lái xe không vậy? Không biết lái xe thì đừng lái, đụng trúng người thì sao? Phó tổng, sao anh lại ở đây? Vừa lúc đi ngang qua. Sao thế? Lúc nãy đi làm thì vui vẻ lắm, ta làm thì lại tức giận. Phó tổng anh, không có việc gì nữa thì vậy tôi xin phép đi trước. Đi đâu? Anh đưa em. Được. Phó tổng, em tới rồi. Nếu không có việc gì nữa thì vậy em xin phép đi trước. Liệu cô ấy có giống tôi? Không biết chúng ta là vợ chồng không? Có lẽ cô ấy biết tất cả, chỉ là trong lòng có người đàn ông khác không muốn thừa nhận thân phận của chúng ta. Tô Hạ. Phó tổng, anh có chuyện gì cứ nói thẳng. Không cần như vậy. Tôi. Rốt cuộc anh là gì của em? Anh là cấp trên của em. Còn gì nữa? Còn gì nữa? Không có gì. Vậy em xuống xe trước đây. Phó tổng, tạm biệt. Phó tổng, đây là thứ anh muốn, toàn bộ tư liệu của Tô Hạ. Cô ấy sống rất khổ cực. 5 năm tuổi, cha cô ấy đã qua đời. Lúc tốt nghiệp trung học, cô ấy suýt chút nữa bị gã hàng xóm thèm muốn cô ấy cưỡng gian. Kết quả là tên đó lại còn quay ngược lại cắn cô ấy, nói rằng Tô Hạ đã quyến rũ hắn. Bạn trai của cô ấy cũng chia tay với cô ấy. Cứ như vậy, cô ấy bị buộc phải rời khỏi Giang Bắc. Những người chú thím đã bắt nạt Tô Hạ. Bây giờ ra sao rồi? Đã bị anh giam vào trại tạm giam rồi. Hãy can thiệp một chút, để cho lũ súc sinh đó vĩnh viễn không ra được nữa. Tôi đã rõ. Còn năm đó kẻ đã xâm phạm Tô Hạ, tên đó thì sao? Đã điều tra ra rồi, là một gia tộc nhỏ ở Giang Bắc. Ý của ngài là không cần phải tồn tại nữa. Tôi đã rõ. Tô Hạ, có phải vì những chuyện năm đó
mà cô không còn tin vào tình yêu nữa không? Cuối cùng là nhờ bà nội tác hợp mà tôi và cô ấy đã đăng ký kết hôn. Hãy tìm cho tôi đội ngũ y tế tốt nhất. Nhất định phải chữa khỏi cho bà nội của Tô Hạ. Bà nội. Tiểu Hạ, chuyện ly hôn này có phải rất không suôn sẻ không? Anh Văn đột nhiên lại không muốn ly hôn nữa. Nhưng mà bà nội đừng lo. Dù có ly hôn hay không cũng sẽ không ảnh hưởng đến cuộc sống bình thường của chúng ta đâu. Anh ta không nói lý do vì sao không ly hôn nữa. Hay là trong chuyện này đã xảy ra chuyện gì rồi? Không có lý do gì cả. Tiểu Hạ, tuy chúng ta không phải người địa phương Hoài Hải, con không có ba mẹ làm chỗ dựa, nhưng con có bà nội. Chỉ cần bà nội của con còn sống, ta sẽ không để thằng nhóc đó làm càn đâu. Bây giờ ta sẽ gọi điện cho bà Anh. Bà nội, mời bà ngồi, mau ngồi xuống. Được rồi, mọi người yên tâm. Chuyện này tôi nhất định sẽ cho bà và Tiểu Hạ một câu trả lời. Anh Văn đúng là đồ đáng ghét. Lúc trước là nó nói muốn ly hôn, bây giờ lại không ly hôn nữa. Coi Tiểu Hạ nhà chúng ta là cái gì chứ? Thằng nhãi này, để ta gặp lại nó, ta nhất định sẽ đánh gãy chân nó. Tố Quyên, bà đừng nóng giận quá, coi chừng hại sức khỏe. Kim Huệ à, tôi biết bà mềm lòng, nhưng tôi không thể vì lòng tốt của bà mà để chuyện này cứ thế trôi qua được. Kim Huệ, hay là bà thu dọn đồ đạc, đi Nam Sơn dưỡng bệnh với tôi. Chúng ta tiêu hết tiền của thằng nhóc đó, cho nó trắng tay. Không cần đâu bà Phó, chi phí của bà tôi sẽ do tôi chi trả, không cần của anh Văn đâu. Tô Hạ, sao con lại nói như vậy? Chỉ cần con với cái thằng nhóc thối đó một ngày chưa ly hôn thì bà nội con vẫn là bà nội nó. Con dùng tiền của nó là chuyện nên làm. Nó phải trả giá cho sự tùy hứng của mình. Bà nội, ý của bà là gì? Tôi thấy con với bà Anh nói đều có lý. Chúng ta đến Nam Sơn. Hai bà, hai người bình tĩnh một chút được không? Chúng ta lại bàn bạc thêm. Chuyện này không phải là chuyện nhỏ. Bình tĩnh. Tôi sắp bị cái thằng anh Văn bất hiếu, thằng nhóc thối đó làm cho tức ói máu rồi. Tôi còn bình tĩnh kiểu gì nữa? Thật ra thằng nhóc anh Văn không đến nỗi tệ như vậy, nhưng mà vấn đề hôn nhân này cũng không thể cưỡng cầu được. Nó tốt, nó vẫn tốt đấy chứ. Cái thằng nhóc thối đó 28 tuổi rồi, chưa từng yêu đương, cũng chẳng ve vãn lăng nhăng. Khó khăn lắm mới nghe tôi một lần kết hôn, lại còn làm cho hôn nhân rối tung rối mù. Câu này nghe sao cứ như đang khen hắn vậy. Tố Quyên, thật ra thằng nhóc anh Văn không quá đáng như bà nói đâu. Nó còn thuê cho tôi một người chăm sóc. Tiểu Hạ, con cứ lo việc của con đi. Đúng rồi, con còn trẻ như vậy, con muốn làm gì thì làm đi. Chúng tôi không muốn cô phải bận tâm đến chúng tôi. Được. Tôi nào muốn mang tiếng xấu nữa chứ. Tiểu Hạ, tôi tìm thấy giấy đăng ký kết hôn của cô rồi. Trời ơi, mau mở ra cho tôi xem nào, anh Văn rốt cuộc trông như thế nào. Sao tôi lại cảm thấy bây giờ tôi còn căng thẳng hơn cả ngày tôi đăng ký nữa. Tôi cũng hơi căng thẳng. Nhìn hai người kia. Nếu đã như vậy thì để tôi mở giấy đăng ký kết hôn này. Anh để Tiểu Hạ tự mở đi.
Cặp đôi tôi chèo thuyền, vậy mà thành sự thật rồi. Chồng cô, vậy mà lại thật sự là Phó Thịnh Ngôn. Phó tổng trước đây nói, vợ anh ấy là người Hoài Hải, cũng tên là Tô Hạ. Sao tôi lại không nghĩ ra? Anh ấy chính là chồng tôi chứ. Tô Hạ, chồng cô đến rồi kìa. Tôi nhớ ra rồi. Hôm đó tôi bảo cô đi mua xì dầu, anh ta bưng một bó hoa hồng đi thẳng vào nhà chúng ta. Tôi còn tưởng anh ta là tên biến thái. Thấy Văn Văn là sầm mặt xuống. Tôi cũng hơi căng thẳng. Hắn tưởng Văn Văn là cô rồi. Tôi hiện tại vẫn chưa chuẩn bị sẵn sàng. Chuyện Phó tổng lại chính là anh Văn. Chuyện đó anh nói với anh ấy tôi không có nhà. Lần này tôi đến là muốn hỏi Tô Hạ một vấn đề. Có vấn đề gì cứ nói. Vợ tôi, cô ấy là một cô gái tốt. Trước đây là bởi vì một vài hiểu lầm của tôi khiến giữa chúng tôi sản sinh ra một chút khoảng cách. Tôi muốn bù đắp cho cô ấy. Không biết cô ấy có thể tha thứ cho tôi hay không. Tô Hạ, nếu em là vợ tôi, em sẽ tha thứ cho tôi chứ? Đương nhiên tha thứ. Cứ với nhan sắc này của anh, cho dù anh ở bên ngoài nuôi dưỡng cả một đám nhân tình nhỏ, em đều tha thứ cho anh. Cô ấy không có ý đó. Bởi vì có một số chuyện trước khi chưa được kiểm chứng thì đã bị lan truyền rộng rãi, chắc chắn sẽ gây ra cho cô ấy tổn thương lần hai. Những gì tôi đã làm, đường đời còn dài. Sau này tôi sẽ từng chút một bù đắp cho cô ấy. Mai gặp lại. Tiểu Hạ, mai gặp lại. Tiểu Hạ, ngày mai gặp. Đừng nói nữa. Sao anh ta lại nói vậy chứ? Tôi khuyên cô vẫn nên từ bỏ sự phản kháng vô nghĩa của cô đi. Đúng đó. Tôi thấy cô với phó tổng nhà cô ở bên nhau thật sự là xứng đôi. Xứng đôi. Tôi đã tưởng tượng ra rất nhiều hình ảnh hai người ở bên nhau, bao gồm cả văn phòng. Thôi đừng nói nữa, cảnh nóng bỏng nơi văn phòng. Còn cái gì mà phản ứng hóa học gì đó nữa, giống phim ngắn. Hai người còn sống được với nhau không vậy? Một năm sau. Vợ yêu. Xem ra tối qua hình như vẫn chưa đủ mệt nhỉ? Hay là chúng ta tiếp tục? Em tin anh mới sợ. Mau dậy đi, một lát nữa công ty còn có cuộc họp nữa đấy. Vợ yêu, anh tặng em vòng cổ, sao không thấy em đeo vậy? Em nói mấy người giàu có đó có phải bị bệnh không vậy? Vòng cổ 200 triệu thì bảo em đeo kiểu gì? Em dĩ nhiên là mua một cái két sắt siêu đắt để khóa nó lại, kẻo mất. Anh cười cái gì? Mất thì anh lại mua cho em cái khác. Anh, chị dâu, hai bà có chuyện muốn dặn dò hai người. Tiểu Hạ con và Tiểu Văn, à không, Thịnh Ngôn, phải tăng tốc độ lên. Đúng vậy. Ta và bà nội của con từ Hoài Hải trở về là chuẩn bị bế cháu đấy. Không phải chứ? Sao hả? Tôi đã tưởng tượng ra rất nhiều. Đã lên Shopee mua thuốc cho con rồi.
Thôi không nói nữa. Nhiệm vụ đã được giao xuống, bắt buộc phải hoàn thành. Phó Hân Nhiên, có phải em giở trò quỷ không? Không liên quan đến em. Nhưng nói thật, anh rốt cuộc có được không vậy? Đã 1 năm rồi, bụng của chị dâu sao vẫn chưa có động tĩnh gì vậy? Em ngậm miệng lại cho anh. Không phải chứ, vợ, hai bà mau về đi, chị dâu có em bé rồi.